Đây là một trong những nỗi xấu hổ ngay sau Thế chiến 2 mà cả châu Âu ai nấy cũng muốn quên đi. Đây chỉ là một số rất nhỏ trong vô số khoảnh khắc ghi lại phong trào trả đũa của người dân châu Âu sau khi Tệ hơn, hầu hết những người này không được xét xử công bằng. Chẳng ai phân biệt ai tự nguyện, ai chỉ là nạn nhân của hoàn cảnh. Khắp nơi như Hà Lan, Đan Mạch, Na Uy và đặc biệt là Pháp, hàng nghìn phụ nữ bị biêu riếu, trừng phạt, ruồng bỏ. Họ bị cạo đầu thị chúng, bị bắt phải đi khắp phố phường để cho công chúng tổng xỉ vả, trút nỗi căm giận vì không thể trực tiếp đánh đuổi đám ngoại bang đã giày xéo tổ quốc trước đó. Đến giờ, khi nhìn lại, đó vẫn là một vết thương khó lành trong ký ức châu Âu, giữa ranh giới giữa công đạo của dân tộc và trả thù rửa nhục. Đôi khi thật khó nói đâu là chính nghĩa, đâu chỉ là nỗi giận dữ mù quáng của con người sau chiến tranh.